Ơi, cái gì vậy? Không biết nữa. Dạ đây nè, em có chuyện muốn nói với anh nè. Thì chuyện gì bà xã nói đi. Chuyện gì? Em muốn hỏi anh á. Vậy chứ rượu và em, một trong hai, anh chọn bên nào nói đi. Bà xã hỏi câu hỏi gì mà khó? Làm sao trong một phút anh đi vào bối rối? Nếu nói chọn em là anh nói dối, còn chọn rượu thì anh cũng sai lời. Không thể thiếu trong đời. Bởi rượu là mưa, em là nắng, còn anh là cây. Cây thì không thể sống thiếu một trong hai thứ đó. Em thấy chồng của mấy nhỏ bạn uống rượu về rồi hay múa võ dương quai, nên rượu và em, anh chỉ chọn được một trong hai thôi á. Rượu và em là hai nỗi nhớ đáng người tình trong men say ngay ngắt. Vậy sao hồi đó anh không nói là giữa em và rượu anh không thể thiếu một trong hai? Tại sao? Sao vậy ông xã? Tại có phải là anh hết yêu em rồi phải không? Tại thôi mà bà xã, đừng làm khổ anh nữa mà bà xã. Nhớ hồi đó mình chung trường chung lớp, rồi cùng lớn lên mình thành vợ thành chồng. Anh nói chỉ có mỗi mình em là anh yêu nhất trên đời. Vậy mà bây giờ anh thấy đen đổi trắng, cứ sai mềm rồi mới nói tiếng yêu em. Bà xã, người ta thường nói nam vô tử như kỳ vô phong, cờ mà gặp gió thì cờ mới phất phới tung bay. Vậy thì bây giờ cho những ngày sắp tới, anh cứ mặc tình làm bạn. Bà xã, tôi mà giận nhìn đẹp quá ta. Thôi đi, đừng có nịnh em không có thèm tin anh nữa đâu. Bà xã ơi, nghe nói đây nè. Tình em như áng mây trên trời, một làn mây mát che đời anh mơ ước gì hơn. Nè anh ơi, thôi đừng nên nói ra những lời. Ngày xưa anh nhớ chỉ yêu mình em mãi mãi. Ta ước hẹn luôn cùng nhau, không đổi thay ngàn kiếp chung tình. Không thay đổi, mà anh ví rượu với em giống như là mưa với nắng. Cho nên rượu và em một trong hai, anh không thể thiếu trong đời. Em sẽ để cho anh say mà không nói một lời. Để cho anh say làm sao em hờn em giận, đôi mắt u buồn môi nhạt màu tươi. Nếu thương chồng thì em cười lên cái coi, cho miên bụng chiều nay qua nhà thăm bạn nhau. Anh cứ đi cần gì mà hàng hỏi, bởi kể từ nay mình đôi đứa đôi đường. Ý trời,
Em nói gì lạ vậy hả bà xã? Không có lạ gì hết á. Anh đi đi, anh đi yêu cái chai rượu của anh đi. Bà xã nè, bộ em ghen cái chai rượu hả? Vậy, ghen đó. Bà xã ơi, em là mưa nắng tháng ngày, rượu là sáng tối dậy quay cuộc đời. Thì anh cứ lấy rượu mà làm vui, đừng lo nghĩ gì đến tôi. Bởi chút xíu nữa tôi sẽ về bên má. Ý mẹ ơi, bộ em không thương anh sao hả bà xã? Lỡ anh nhậu về say, anh trúng gió rồi anh chết sao hả? Đồ thấy chưa, anh chỉ biết thương, thương của anh thôi. Anh đi nhậu xin về, còn bắt người ta lo lắng. Ý không phải, thiệt lòng anh thương bà xã nhất á. Anh hứa nhau hết đêm nay, rồi ngày mai anh giả biệt hữu hẹn. Ngày mai biết đi đâu mà tìm. Nghe lời anh hứa, như mấy bà bầu thèm chua vậy đó. Bà bầu thèm chua bể bầu sẽ hết. Anh hứa em rồi đón kiếp hồng quên đâu. Thiệt không? Thiệt mà bà xã. Không thiệt mắc vợ sao? Hứa là phải giữ lời đó. Bà xã. Cái ông xã này không thèm anh nữa đâu. Bà xã, bà xã nè, bà xã ơi.